để chúng ta có thể là tự làm mộc được các bạn, hoặc là tự học, nói chung là DIY. Chúng ta có thể tự làm, tự đóng cho chúng ta được những cái món đồ yêu thích chẳng hạn, hoặc là các bạn muốn trang bị thêm cho mình một cái nghề, nâng cao những kỹ năng, biết đâu sau này các bạn có thể là tự mở cho mình một cái xưởng và nó trở thành một cái nghề của các bạn. Cái đấy cũng là rất là tuyệt vời, đặc biệt là các bạn nữ, bởi vì trong quá trình mình làm nghề có rất nhiều các cô, các chị đã làm việc với Việt. Phụ nữ thực sự là họ rất là chịu khó, rất là miệt mài, nói chung cực kỳ tuyệt vời. Biết đâu sau này thì nhờ những chia sẻ rất là nhỏ nhoi này của Việt có thể đóng góp vào một sự thành công của các chị, các cô. Nếu như mà các chị, các cô ở Việt Trì, ở Hạ Long, ở Hà Nội mà đã từng làm việc với Việt mà tình cờ xem được video này thì cho Việt gửi lời chào và hỏi thăm sức khỏe nha. Còn bây giờ thì chúng ta cùng vào cái nội dung trao đổi chính trong buổi ngày hôm nay. Thì để trước khi các bạn có thể quyết định lối đi đúng đắn cho mình, cũng như các bạn có thể là quyết định bỏ tiền ra mua các cái công cụ sản xuất hoặc là định làm cái gì đó chẳng hạn, thì đây là 7 cái yếu tố cốt lõi mà bắt buộc các bạn phải biết nếu như các bạn muốn theo đuổi một cái nghề mộc, hoặc là các bạn có đam mê trong cái việc tự đóng cho mình cái đồ. Nếu như mà các bạn không có khái niệm tổng quan về cái 7 yếu tố quan trọng này ấy, thì thực sự là kể cả các bạn bỏ ra hàng trăm triệu làm cho cái workshop của mình ở nhà để các bạn có thể tự đóng chẳng hạn, thì nó cũng sẽ không đủ đâu, không bao giờ đủ được cái cả. Bởi vì những cái xưởng hàng ngàn mét vuông, mấy ngàn mét vuông họ cũng chỉ sản xuất được một vài mặt hàng. Cho nên chúng ta phải có một cái nhìn tổng quan về cái ngành này đã, về cái mà chúng ta định làm đã. Nếu không thì các bạn sẽ rất dễ mắc đến sai lầm mà mua những cái máy, những cái công cụ về cuối cùng chúng ta lại không sử dụng đến, bán đi thì nó chỉ nửa tiền. Thì cái đấy là một cái vô cùng lãng phí. Nên chúng ta không đi đâu mà phải vội cả. Các bạn kiên trì theo dõi thì nó chỉ mất khoảng 1 tuần thôi. Bình thường ngày trước là Việt có kế hoạch là khoảng 2 ngày ra một video, nhưng bây giờ mỗi ngày Việt sẽ ra một video cho các bạn, để làm sao trong vòng khoảng tuần nữa thì nó sẽ hết các cái chủ đề này cho các bạn. Các bạn có thể quyết định được tự mua cho mình cái gì. Thì 7 cái yếu tố quan trọng trong cái câu chuyện mình muốn chia sẻ với các bạn ấy, khi các bạn làm ấy, thì cái việc đầu tiên chúng ta cần phải làm ấy, đầu tiên đó là cái bản vẽ này các bạn. Thực sự ấy, trong quá trình Việt làm việc ấy, cũng có rất nhiều anh em thợ, thậm chí thợ làm đến hàng chục năm rồi nhưng mà đọc bản vẽ vẫn rất là kém. Tất nhiên các bạn làm DIY ở nhà thì các bạn cũng làm những thứ đơn giản bằng mấy cái gỗ thông ballet, ba lủng những thứ thì nó không có quá khó. Nhưng mà trong quá trình khi mà sau này các bạn phát triển kỹ năng lên, các bạn muốn làm những cái việc gì kỹ hơn thì cái phần bản vẽ, cái đấy thì không có thoát được. Nên đây là cái đầu tiên, cái yếu tố đầu tiên rất là quan trọng mà chúng ta cần phải biết. Cái thứ hai nữa là gì? Bảo hộ và an toàn lao động. Bảo hộ và an toàn lao động thì nó cũng rất là liên quan đến cái công cụ của các bạn sản xuất. Mỗi một cái mặt hàng chúng ta sản xuất thì các cái công cụ máy móc nó sẽ khác nhau, nó không thể giống nhau được. Cho nên cái công cụ bảo hộ cũng như cái an toàn trong sản xuất nó cũng sẽ khác nhau. Đó là cái yếu tố cần lưu ý thứ hai. Còn cái yếu tố bắt buộc, cái thứ ba các bạn cũng cần phải lưu tâm, đó là cái phần vật liệu và vật tư này. Cái vật liệu vật tư thì nó cũng quyết định đến các cái công cụ máy móc của các bạn. Ví dụ như các bạn làm gỗ công nghiệp, những cái vật liệu hoàn thiện bề mặt sẵn chẳng hạn, ví dụ acrylic, laminate, melamine thì nó sẽ khác với một cái máy làm gỗ tự nhiên. Đó. Thứ hai nữa là phần vật tư chẳng hạn. Nếu như các bạn làm gỗ công nghiệp chẳng hạn, thuần túy thì các hệ liên kết của nó khác nhau. Cho nên là các cái vật tư nó cũng sẽ khác nhau. Làm gỗ tự nhiên thì liên kết nó khác, thì vật tư nó cũng sẽ khác nhau. Vật tư đây thì có vật tư hoàn thiện bề mặt, vật tư liên kết, nó có rất nhiều thứ đó. Cái yếu tố thứ tư này, đó là công cụ và máy móc này, rất nhiều bạn quan tâm này. Thì thực sự ấy, nó có hai phần, một là công cụ, hai là máy móc. Nếu như các bạn làm ở cái quy mô vừa và nhỏ, hoặc là thôi tháng 5 làm cái, tháng 10 làm cái thì sắm vài công cụ đơn giản thôi. Nhưng mà khi trong quá trình chúng ta làm thì cũng không thể thoát được đâu, bởi vì chúng ta đã xác định đấy là một cái niềm đam mê chúng ta theo đuổi, có thể trở thành một cái nghề chẳng hạn, thì nó sẽ liên đới với nhau. Thì cái công cụ và máy móc này nó cũng liên quan đến các phần vật tư vật liệu này, nó cũng không có chạy đi đâu hết cả, nó cũng liên quan đến cả bảo hộ an toàn. Và chúng ta bắt buộc khi chúng ta làm cao lên chúng ta phải hiểu về bản vẽ. Cái yếu tố thứ 5 là cái phần kỹ thuật liên quan đến da phôi này. Khi mà các bạn làm một cái vật liệu nó đã làm cái phôi sẵn hoàn thiện rồi thì chúng ta hầu như không phải ra phôi nữa. Nhưng mà khi chúng ta làm những vật liệu nó là vật liệu thô thì chúng ta lại phải ra phôi. Thì tất cả những phần kỹ thuật ra phôi, máy móc ra, kỹ thuật để ra phôi như nào, máy móc ra phôi để ra làm sao. Cái thứ 6 nó là liên kết. Khi mà chúng ta làm cái sản phẩm A, B, C gì đó chẳng hạn thì chúng ta phải quan tâm đến yếu tố liên kết. Bởi vì chính các yếu tố liên kết này nó lại quyết định ngược lại cái phần công cụ và máy móc. Đúng không các bạn? Cái thứ 7 trong này đó là hoàn thiện.
cũng như cái tiêu chuẩn hoàn thiện của một cái sản phẩm. Tức là chúng ta đặt cái tiêu chuẩn khắt khe hay là tiêu chuẩn bình thường hay tiêu chuẩn vừa phải, thì cái hoàn thiện ở đây nó lại cũng liên quan đến công cụ và máy móc. Hoàn thiện, khi các bạn hoàn thiện một cái vật liệu ở một cái level nó thấp chẳng hạn, với một level cao thì nó sẽ khác nhau rất là nhiều. Thứ hai nữa, hoàn thiện ở đây thì nó có sản phẩm có sơn hay là không sơn, đúng không các bạn? Dòng sơn gì, ra làm sao, như thế nào thì nó nằm ở trong cái phần vật liệu vật tư này rồi. Và cái cuối cùng nữa là mua gì ở đâu. Cái mua gì ở đâu nó cũng lại rất là quan trọng. Bởi vì nhiều khi giữa một người pro, một người gọi là chuyên nghiệp, các bạn nhìn thấy những cái workshop của nước ngoài ấy, hoặc là những workshop hoành tráng ấy, nhìn nó như kiểu một giấc mơ của chính mình ấy. Nhưng nói thật với các bạn là cái đó không dành cho amateur. Nó sẽ có hai thể loại để dành cho những workshop chuyên nghiệp đấy. Một là những người đam mê thực sự và người ta có điều kiện. Thứ hai nữa là gì? Mình tạm gọi là rich kid đi. Đấy. Tức là người ta thích cái đó, người ta chỉ mua về thôi, nhưng mà có khi đến cả 5 giờ người ta chỉ có làm có vài ngày thôi. Đấy là những người họ có điều kiện. Như vậy thì chúng ta, nếu như mà chúng ta cũng không biết những khái niệm 7 cái yếu tố quan trọng như thế này, thì chúng ta không thể quyết định được là chúng ta nên dừng ở cái ngưỡng nào cho nó phù hợp. Bởi vì là như những video trước Việt đã nói, nếu như các bạn có kỹ năng thì các bạn chỉ cần cái cưa, cái đục đơn thuần, cái bào đơn thuần, hay là các bạn cũng có thể làm được đồ rồi. Cái đâu cần phải máy móc gì đâu. Thì cái việc đấy chúng ta lại đòi hỏi là những người có kỹ năng, đã là thợ rồi. Đã là thợ rồi thì họ sẽ làm cái gì cũng được. Công cụ nó chỉ làm nhanh hơn thôi, máy móc nó chỉ giúp họ nhanh hơn thôi. Thế còn các bạn chưa biết thì chúng ta cần phải hiểu như này. Đây là toàn bộ những kiến thức tổng quan mà các bạn, trước khi các bạn muốn tự học chẳng hạn, các bạn cần phải biết. Đó là 7 yếu tố rất là quan trọng. Đây là những cái khái niệm rất là cơ bản. Thì với cái 7 cái yếu tố quan trọng như này thì mình nghĩ là mình sẽ làm tuần tự cho các bạn. Có thể là mình nhặt một vài cái trước, một cái nào đó trước, cái nào sau trong cái thứ tự 7 cái yếu tố này, để cho các bạn có những cái nền tảng kiến thức ban đầu, thì các bạn sẽ đi nhanh hơn và sẽ có một cái nhìn của mình nó tổng quan, nó một cái nhìn nó xa hơn, giúp các bạn nó không bị lãng phí về tài chính cũng như cái hướng đi của chính mình. Bạn nào mà hay theo dõi mình ấy thì cái ảnh avatar thay đi nhé, thay cái ảnh avatar đi để cho chúng ta còn có thể nhìn thấy mặt nhau để còn biết, chứ không thì toàn thấy tên với chữ không rồi chả biết là ai cả. Còn bạn nào mà muốn hỏi kỹ hơn ấy, hỏi kỹ hơn về cái vấn đề này mà muốn thì những cái này em biết hết rồi chẳng hạn, bây giờ em cần anh tư vấn anh, thì tất cả các video ở dưới phần mô tả của Việt thì nó đều có contact của Việt, từ email này, từ Twitter này, từ số điện thoại đều có, thì các bạn có thể là qua đó để chúng ta, nếu các bạn cần nhanh hơn thì alo trực tiếp cho mình. Xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn đã xem video. Hãy nhớ đăng ký, subscribe và chia sẻ giúp Việt nếu như mà các bạn thấy cái video của Việt nó có ý nghĩa cho ai đó. Thân ái chào tạm biệt tất cả các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào các video tiếp theo nhé. Bye bye.